Hello and welcome to another video by Johnny. This is Unit 20, Chemicals in the Home. So we'll be talking about chemistry, physics, and control of chemical use. Ok, bài này chúng ta học về cái bài số 20 là những hóa chất trong nhà. Thì sẽ nói về hóa học, nè, vật lý nè, và sự kiểm soát của sử dụng hóa chất. So the control. So basically, the control or control of chemical use. Control chemical use. Kiểm soát trong sử dụng hóa chất. And we have chemistry and physics. Remember, physics, there's an S after physics, you know? Why physics has an S there? Because physics includes a lot of small fields in there. Lý nó bao gồm rất là nhiều cái ngành nhỏ hơn bên trong đó, nó tạo một cái cục, một cái đống gì đó, nó gọi là physics của S. So basically, when something is made out of several smaller components, there will be an S. Like for example, economics, nhóm ngành kinh tế. Economics it's actually made out of macro and microeconomy and other kind of economy as well. Macro là đại lượng, micro là nhỏ. Nó gọi là kinh tế đại lượng, kinh tế vi mô vậy đó. It's like, so economic with S. For physics, there are many types of physics. So we have Newtonian physics. Vật lý Newton á. Newtonian physics. We have nuclear physics, vật lý nguyên tử. We have what other kinds? Quang học. We have optical physics, I think. Optical physics and other kind of physics, yeah. So that's why physics has an S. Okay, so control of chemical use is the last thing we learn. Okay, let's answer this question 1.1. Do you know what H2O or CO2 stand for? So to stand for, what does it mean? To stand for means đứng về phía nào, đứng về bên nào, phía nào. Or it also means đứng về là lẽ phải, đứng về bên nào. To stand for something, it also means có nghĩa gì, có ý nghĩa gì. What's the meaning of that? So do you know what H2O stand for? Do you know what H2O means? Water. Of course, it's water. And what is CO2? Carbon dioxide. Careful. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Di mean two, so dioxide mean they're O2, you know, dioxide. Okay, so carbon dioxide. So what sort of chemicals do farmers use? What sort of chemicals? The word sort can mean the kind of something. Chủng loại hóa chất nào những người nông dân họ sử dụng? What sort of chemicals do farmers use? So what kind of chemicals do farmers use? Fertilizer, yes. Fertilizer là phân bón. So we have several types of fertilizer. We have chemical fertilizer. We have đó là phân hóa học. We have what else? Organic, hữu cơ. Organic fertilizer. And what else? I think that's it. Natural fertilizer or organic fertilizer. And we have chemical fertilizers. What else do they use?
What is the thing to kill off the insects? Pesticide. Yes, pesticide. Pesticide. Thuốc trừ sâu. Okay. Right. Can you name at least 3 chemicals used in the bathroom? Trong phòng tắm các bạn. What do you use? Javan. Javan is actually bleach. Bleach. Y kéo dài. Bleach là thuốc tẩy. Thuốc tẩy. Well, bleach in chemistry we call them Javel water. Nước Javan á. Javel water. In chemistry we call them Javel water. Nước Javan. So it's bleach. Okay, so what else then? We have toothpaste, shampoo. Shampoo for the hair, yes. Nó còn một cái nữa chính là hair rinse. Hair rinse. Nó gọi là dầu xả. Dầu xả tóc á. Hair rinse for the hair. After you wash with shampoo, use hair rinse. What else do we use? Conditioners is the same meaning hair rinse. I think so too. Hair conditioner. Nó là gọi là dầu dưỡng tóc thì đúng không? Dưỡng tóc với dầu xả giống nhau không ta? Is it hair rinse and hair conditioner the same thing? I'm not so sure. But I think it's the same. I'm not someone who really good with that anyway, so anyway. So in the kitchen, what do you use? Hand washing. We have soap. We have soap. Soap là xà bông. But we also have something called hand soap as well. Xà bông để mà rửa tay, hand soap. We also have liquid soap as well. Xà bông lỏng. Liquid soap, and we have hand soap, you know. What else? Dishwashing. Yes, dishwashing liquid. Nước rửa chén. Dishwashing liquid. What else then? Of course we use bleach in the kitchen too, to clean things. But the two most important and the two cheapest thing you can find in the kitchen to clean are vinegar. Vinegar. Baking soda. Yes, vinegar. Giấm ăn. Giấm. And we have baking soda. Baking soda. Baking soda. Nó gọi là soda làm bánh á. Bột làm bánh á. But baking soda is also for cleaning too. Baking soda is actually very good for cleaning. Nó cực kỳ tốt cho chuyện mà chuyện cleaning luôn á, và nó chống mùi hôi rất tốt. It's also a very good deodorant. Deodorant. De mean remove. Odor is bad smell. Cái mùi hôi. Deodorant là cái chất khử mùi. It's a very good deodorant as well. Now, okay, so can household products. So we have the word household. Household products. Những sản phẩm trong nhà. Can household products be harmful to humans? Có thể những sản phẩm trong nhà nó gây hại cho người không? Yes. Can you drink bleach? Or Of course you cannot. Không uống nước thuốc tẩy được đâu nha, chết á. You can actually die because of drinking bleach too. How about vinegar? Can you drink vinegar? yes, Baking soda? I Yes. drink.
Yes, you can drink baking soda and vinegar, but not too much, okay? Yeah. People can drink a little bit of vinegar to lose weight. Để giảm cân có thể uống một chút xíu giấm trong bữa ăn. To lose weight, people or you can use vinegar. But if you drink it a lot, you can have stomachache. Teachers bring vinegars can balance pH in a Yes, lot. it no, I don't believe so. It basically helps the digestion, so tiêu hóa. It helps the digestion, but I don't believe that it's good for the pH level. That is not true. I'll tell you why. Because the human body has a natural ways to balance the pH in the blood. So we do not have to depend on anything else to balance it. Thật sự có thể người nó có một cái cơ chế, có rất là nhiều cơ chế để mà nó cân bằng cái pH trong máu rồi, không có việc gì mà phải ăn cái này uống cái kia để mà cân bằng hết á. So all the products that promise you that it balances the pH in the blood are basically fake. They just want to take your money. Remember that. Nước kiềm là một trong những cái vụ lừa đảo lớn nhất trong lịch sử. So basically alkaline water, you remember alkaline water, nước kiềm. It's one of the biggest scam in history. Một trong những vụ lừa đảo lớn nhất lịch sử luôn á. Because it doesn't help at all. It doesn't help at all. So, say again? But some doctors also advise bring more alkaline water. Why they say like that? Water. Basically, some doctors, they do not know much. Some doctors, they don't know much. I have to say that. And some doctors, they still believe in wrong things too. So, because they're humans, they're humans. They believe in wrong things sometimes. So, we have to understand that. Not all doctors are great, Now, so what is the name for people who study or people who work with chemicals? Cái tên của những người mà nghiên cứu hoặc làm việc với hóa chất, người ta gọi là gì ta? Nhà hóa học. How do you say that? Chemist. Nhà hóa học. Chemist. Nhà hóa học. Well, in the UK, pharmacies are also called chemists. Ở nước Anh thì những cái nhà thuốc cũng được gọi là chemist. You know why? Because in the past, the doctors or people who know science, they can mix chemicals to be a drugs to cure diseases, and people come to those people. Of course, they study chemistry, they are chemists, and they can mix drugs for patients too. So people come to chemists to take drugs, to take pills. So they are called chemists, Trong quá khứ, những cái người học hóa học có thể là mix, hoặc là trộn lẫn thuốc, các thứ để đưa cho bệnh nhân được. Cho nên là những cái nhà thuốc người ta cũng gọi là chemist được luôn. So basically this is a UK version, So pharmacies. In the US we call them drugstore, I think. Drugstore, nhà thuốc. Drugstore, pharmacy, or chemist, the same thing. Okay, but chemists are basically people who study or work with chemicals. Những người nghiên cứu, học hoặc là làm việc với hóa chất là nhà hóa học, chemist.
Right, let's do 1.2. We have a crossword, có ô chữ nè. So up and down, across and down. So number 3 is carbon dioxide from the air and emits oxygen as a gas during the daytime. Okay, so we have a lot of them. Number 1, down is a chemical that can be used to remove stain from clothes. Một hóa chất mà có thể sử dụng để mà nó loại bỏ những cái vết stain. Stain là vết ố. Vết ố, vết bẩn trên quần áo. Hóa chất nào có thể sử dụng để loại bỏ vết bẩn, vết ố quần áo. Number 2, mixing different chemicals can cause a chemical something. Trộn lẫn nhiều hóa chất khác nhau có thể gây ra cái gì? Nó là phản ứng hóa học. Yes, it's a chemical what? You just basically write it there. Number 3, cây cối làm cái gì đó CO2. Plants do something with carbon dioxide from the air and emit. To emit something, thải ra, phóng thích ra cái gì đó. Emits oxygen as a gas during the daytime. Cây cối làm gì đó CO2 từ không khí và nó phóng thích ra khí oxy như là một cái khí vào ban ngày. Number 4, a way to describe a material. A material. A way to describe a material, vật liệu. Here it means vật liệu, you know, vật chất. A way to describe a material with a particular physical characteristics. Những tính chất, characteristic, phẩm chất, tính chất. Vật lý, physical characteristics. Characteristics, physical characteristics. Những tính chất, phẩm chất vật lý. Một cách để miêu tả một cái vật liệu với những cái phẩm chất, tính chất vật lý nhất định. Or a drug or chemical or other material such as glue that one is dependent on or uses frequently. Hoặc là một cái thuốc nào đó, một cái hóa chất hoặc một cái vật liệu khác, ví dụ như là keo dán chẳng hạn, mà một người thì phụ thuộc vào nó hoặc là sử dụng nó thường xuyên. Nó chính là một cái chất nào đó. Okay, number 4. Number 5, across. Hàng ngang. An adjective to describe something that is not natural. Một tính từ để miêu tả một cái gì đó mà nó không có tự nhiên. Not natural. Not synthetic. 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 It's synthetic. Synthetic means được tổng hợp. Tổng hợp ra trong nhà máy hoặc trong lab. Đó là synthetic. It comes from the word to synthesize something. Tổng hợp ra cái gì đó. Not synthetic means not made by human. Nó không phải được tổng hợp ở trong nhà máy, tức là không phải được làm ra bởi con người. Grown without chemicals. Được trồng không có hóa chất. Cái gì mà nó tự nhiên không phải tổng hợp mà được trồng không có hóa chất. It's an adjective you have to put in there. Number 6. The chemical industry. Industry. Chứ không phải là industry nha. Industry. The chemical industry. The chemical industry. Ngành công nghiệp hóa chất. That makes or sells medicines. Cái ngành công nghiệp hóa chất này mà nó tạo ra và nó bán thuốc. Medicines. Medicines here mean thuốc. Alright, nó chính là ngành công nghiệp dược phẩm. It's something you have to put in there. Number 7, down.
A harmful chemical that kills unwanted insects on crops in the fields. Một cái hóa chất độc hại mà nó giết đi những cái con côn trùng không mong muốn hoặc trên những cái cây trồng ở trên cánh đồng. Number 8. The release of a gas. So we have the verb to release. Release. To release something or someone. Phóng thích ra. Cho đi ra ai đó hoặc cái gì đó. Cho cái gì đó đi ra. Phóng thích ra. The release of a gas. Sự phóng thích ra một cái khí ga nào đó. Being discharged into the air. To discharge means the same as to emit something, you know. To discharge something. Phóng thích cái gì đó ra. The release of a gas being discharged into the air. Sự thải ra của một cái chất khí mà được phóng thích vào trong không khí. Sự xả thải khí, it means something like that. Number 9, down. Many products, including bottles and boxes, are made of this man-made material, and it's difficult to recycle. Nhiều sản phẩm bao gồm chai, lọ và các hộp được làm ra bởi cái man-made, làm ra bởi con người, thì nó sẽ bằng chữ nhân tạo. Artificial. Artificial, nhân tạo. Nhiều sản phẩm được làm ra bởi cái vật liệu nhân tạo này, made of this man-made material. It's difficult to recycle, rất khó để mà tái sử dụng. Để tái chế chứ, to recycle. To recycle là tái chế. To reuse. To reuse mới là tái sử dụng. Alright. Number 10 down is another word for poisonous or venomous. So maybe you don't know what is different between poisonous and venomous. So you know the word poison, right? Poison. A poison is something that is very bad for the body. If we drink it, we die. Một chất độc. Ăn hoặc uống phải thì mình chết. So it's a poison. It's something that you drink it, you die. So a venom. A venom, it's một độc chất từ một loài tấn công, nếu bị nó cắn phải thì độc chất đó sẽ phát vào cơ thể nạn nhân So venom is basically a kind of toxic things. Like for example, on a snake, trên con rắn chẳng hạn. On a snake, if it attacks you, and then the venom will enter. The venom will enter your blood, and then you die. You may die because of that venom. Cái dòng độc chất nó thấm vào máu có thể chết người. Nó chính là venom. Nhưng mà cái sự khác biệt giữa poison và venom là gì? What's the difference between poison and venom? Poison, they don't attack you. But venom, they attack you, you die. Một cái là chủ động, một cái bị động. So basically, we have the word poisonous. It means độc. Nó độc. Mình ăn phải nó thì mình chết. So basically nó mang nghĩa passive, mang nghĩa bị động. It has a passive meaning, poisonous. But venomous, it means độc. Nó tấn công mình
thì mình chết. So it's an active meaning. Một cái chủ động, cái bị động. But okay, we don't say a snake is toxic, you know. We say a snake is venomous. Chúng ta sẽ không có nói là cái con rắn nó toxic, mà chúng ta sẽ nói là con rắn nó venomous. Scorpions, for example, con bọ cạp cũng vậy. Scorpions can sometimes be venomous because they attack you and you die because of their venom. Easy, right? However, think about milk tea laced with cyanide. Trà sữa có dính cyanua. You heard about that story, right? 2 years ago, someone died because of this incident. Đầu độc á. Well, someone brought like 6 cups of milk tea into the hospital, and then accidentally, I think two people died, right? Because the tea was laced with cyanide. Trà sữa bị laced, nó bị giống như là bị loang ra, bị có dính cyanide trong đó. And then of course people died. That milk tea is poisonous and it's toxic. But you do not say that the milk tea is venomous, you know, because it doesn't attack you. Nó có tấn công mình đâu mà mình nói là venomous, mà nó là toxic hoặc là venomous hoặc là poisonous nha mọi người. Do you understand the difference? Yeah. Yes. Okay, good. Another word for poisonous or venomous, một cái từ khác cho hai từ này ha. 11. A form of energy that emits from a nuclear reaction, một cái dạng năng lượng mà nó phóng thích ra từ một cái phản ứng hạt nhân. A nuclear reaction. So we have another one. A chemical reaction. React là phản ứng lại. So a chemical reaction là một phản ứng hóa học. So a form of energy that emits from a nuclear reaction, một dạng năng lượng mà nó phóng thích ra từ một cái phản ứng hạt nhân. And it's extremely dangerous to human health. Và rất là nguy hiểm đối với sức khỏe con người. Đó chính là phóng xạ. So 12 across. Something does not mix with water. Cái gì không có trộn lẫn, hòa lẫn với nước. Number 13. Food something. Cái gì đó liên quan đến đồ ăn. Such as MSG, monosodium glutamate. Hay tiếng Việt ta gọi là natri glutamate. Nó chính là bột ngọt. So MSG in Vietnamese it's bột ngọt. And flavoring. Flavor là hương vị. Hương vị. So flavoring là chất tạo vị, chất tạo mùi, tạo vị. Could potentially be bad for your health. Cái gì đó trong lương thực, thức ăn, ví dụ như là MSG và chất tạo mùi, tạo vị có thể có tiềm năng là gây hại với lại sức khỏe của các bạn. Well, you don't know why MSG is not good. Well, so monosodium glutamate contain glutamate, which can excite. So basically, glutamate, it's a chemical that can excite your nervous system. Too much of it, and it can cause numbness. It can cause numbness, headache, dizziness. Cái chất glutamate nó vốn là một cái chất mà dẫn truyền thần kinh
tự nhiên trong não, nhưng mà nếu mà các bạn ăn glutamate bên ngoài vô á, nó gây ra cái kích thích thần kinh quá nhiều, quá mức, đến cái mức mà nó làm cho mình cảm thấy nhức đầu luôn. Cái nhức đầu, mất tập trung, xong rồi gây ra giống như kiểu mà nó bị choáng, dizziness, numbness, là cảm giác giống như là nó giống như là sao ta, mất cảm giác á, numbness, yeah. So it's bad for your health actually. But MSG causes your food to taste good. So a lot of Chinese food are laced with MSG. A lot of Chinese food are laced with MSG. That's why they are tasty. Đó là lý do tại sao mà nó ngon như vậy, nó ngon miệng là do tại cái vị của cái bột ngọt này. That's why they are tasty. But after you... Sorry? But I heard MSG was made by Japanese. Well, it was made by a Japanese scientist, yes. And because it makes the food taste better, so the Chinese, they adopt it, đem vào sử dụng, they adopt it very quickly. And they use it so much, they use it extensively, dùng một cách mà rộng rãi luôn á. They use it extensively to the point that all Chinese food now has MSG. Đến cái điểm mà bây giờ là gần như mọi đồ ăn của Tàu bây giờ nó đều có bột ngọt hết đó. But it's not good for your health, of course. Ăn vô nó nóng người, nóng đầu lên là biết rồi. You eat it and you feel like dizzy and your head is like hot. That's MSG. Alright, please do this crossword. Okay, you have 3 minutes. Cho các bạn 3 phút á. Okay, should not be too difficult. So the answer can be found here. There, you can see. Number 1 is bleach. Thuốc tẩy, bleach. Number 2 is a chemical reaction. Một phản hóa học, a chemical reaction. Number 3 is absorb. To absorb. To absorb. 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 On. Absorb. Absorb. To absorb something. Hấp thụ cái gì đó. To absorb something. So the noun form of that is absorption. Danh từ đương nhiên là absorption, sự hấp thụ. Alright, number 4 is... Where number 4? Substance. Một cách để mà miêu tả tính chất vật lý của một cái chất nào đó, nó chính là một cái chất. Substance. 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 Substance is a substance. Substance là cái chữ chất á, substance. So basically the word substance can also be used in other aspect, in other situation as well. Một số tình huống khác mình có thể dùng cái chữ chất này bởi nhiều cách khác. Nói là người này có chất nhỉ, nhạc này chất nhỉ. So if you say this music has substance, it means that the music is really good. Or he or she has substance. Anh này cô ta, hoặc là bà này ông này có chất nhỉ. Alright, substance. Okay, number 5 it's where's number 5? Organic. Một cái mà nó không, một cái mà tự nhiên, tức là nó hữu cơ. Organic. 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 Hữu cơ tức là tự nhiên. So organic, it means natural.
and it's not made, it's not man-made, không phải do con người tạo ra. Organic. Number 6, it's pharmaceutical, ngành công nghiệp dược phẩm. Pharmaceuticals, ngành công nghiệp dược phẩm. Thì đương nhiên tạo ra thuốc để bán rồi. Of course they make and they sell medicines. Number 7, it's pesticides. Rút trừ sau. Number 8, it's cái sự phóng thích ra một cái khí ga đó trong không khí. Nó chính là sự xả thải khí. Emission. Emission. It's emission. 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 It's emission. Sự xả thải khí. Like emission from cars and motorbike in Ho Chi Minh City, for example. Emissions from motorbikes, cars, and factories in Ho Chi Minh City have made life pretty unhealthy for many people. Những sự xả thải khí từ những cái phương tiện đó nó gây ra làm cho cuộc sống nó khá là không lành mạnh, không khỏe đâu đối với nhiều người. Has made life pretty unhealthy for many people. Alright, next one, emission. Number 9 is plastics, một sản phẩm mà được làm ra trong bàn tay con người và có trong các dạng hộp, các dạng sản phẩm, các thứ. Đó chính là nhựa. Plastics. Plastics, những dạng nhựa. Chai lọ nhựa cái thứ. Plastics. Well, we have a lot of things plastic in our life these days. Like we have bottles, chai uống nước, bottles, water bottles. We have food boxes, những cái hộp đựng lương thực, thực phẩm. We have electronics. In a lot of electronics, you know, những sản phẩm điện tử cũng có nữa. Our smartphones, our laptop, we do have plastics as well. Actually, everything around us is now plastic. Okay, Sure. number 10. Sorry? How to say hạt vi nhựa in English? V means very small, so it's microplastics. Những hạt vi nhựa là những cái loại nhựa mà cái kích thước mà hiển vi ấy, nhìn rất là nhỏ. So microplastics. Basically, plastic when we use, they end up in used plastics end up in landfills. Những bãi đổ rác, những bãi rác, landfills. They eventually break down into smaller pieces called microplastics and can enter the food chain. Có thể nó đi thâm nhập vào cái chuỗi thức ăn đó nha các bạn. Con cá nó ăn phải, con người bắt phải cá, con người ăn phải vô. So basically, if the fish consume the microplastics, human will eat fish, and then we get it into our system, vào trong hệ thống cơ thể, vào trong các hệ cơ quan cơ thể. We get into our system, we get sick. It's very bad. Right now it's very bad. Now, so 11 is what is that energy? Cái dạng năng lượng này đó chính là radiation. Radiation. Radiation là phóng xạ. Radiation, phóng xạ một lần rất là nguy hiểm. It's a very dangerous kind of energy, radiation.
Well, but it also depends on the dose, you know. The dose or dosage. Nó tùy thuộc vào cái liều hoặc là cái liều tiếp xúc á. Depends on the dose or the dosage. The higher the dose, the more deadly they become. Liều nó càng cao thì nó càng chết người, càng deadly bao nhiêu. Alright, so 12 is... Where's 12? 12 is oil. So oil and water, they don't mix. Dầu và nước đâu có mix đâu, đâu có trộn lẫn được. Oil, nhớ là có y ngắn L các bạn. I-L, oil. So oil, the oil. Alright. 13 is additive. Additives là những cái mà nó add vô, nó thêm vào, chất phụ gia, chất độn, chất thêm nữa. Additives are things that we add in there. So we have food additives. Những chất phụ gia thực phẩm. Like what do we usually find on in our food? It's MSG. Đương nhiên có bột ngọt. Of course we have MSG, we have chất chống vón cục, chất chống tách thành lớp, something like that. Like things that prevent the food from breaking down. But most importantly, Preservative nó là chất bảo quản. So, if a piece of food that you brought from the supermarket lasts for a very long time, oops, it means there are a lot of preservative in there, especially the one from China. Oops. Especially the one from China. You don't want to eat those things. Preservatives. Now, so, okay, additives. Okay, let's go back there. So, let's do 1.3 now. Read the label on a random bar of soap. Các bạn được yêu cầu là đọc cái label. So, label. A label là cái nhãn được dán lên các sản phẩm. So the verb is to label something. To label someone or something. Dán nhãn cho ai đó hoặc cái gì đó. To label someone or something. Giống kiểu mà dán mác cho người này, giống như kiểu là người này là người từ xứ này, chắc phải có tính cách này. Like people often label someone from a region. For example, people often label the South Vietnamese people as being lazy. For example, người ta thường là dán mác cho người Việt Nam là lười biếng chẳng hạn, something like that. Or people often label the Central Vietnamese as stingy. Nhiều người lại hay có cái thói quen là dán mác giống vậy đó. Stingy là hà tiện, keo kiệt. Or people often say that the North Vietnamese people are loud and rude. Thô lỗ và rất là ồn ào, sometimes like that. Well, people are people. Everyone has their good and bad. Anyway, let's read the label on a random bar of soap. Các bạn đọc cái nhãn trên một cái thanh xà bông ngẫu nhiên nào đó. A random bar of soap. A bar of soap. Một thanh xà bông. Bên dưới. Then listen to audio file 22A and answer the questions below. Ingredients.
Okay. Ingredients. Ingredients là thành phần. Water, nước nè. Sodium lauryl sulfate. SLS, sodium lauryl sulfate, is a thing that causes the bubbles, là cái thứ mà nó gây ra cái bọt xà bông đó các bạn, gây ra bởi cái này. So it causes bubbles, những bọt xà bông. Cho nên xà bông càng nhiều bọt thì càng nhiều cái này. So the more bubbles that comes out of your soap, the more sodium lauryl sulfate they are. It has. But the problem is, sodium lauryl sulfate can cause cancer. Nó có thể gây ung thư đấy. It can cause cancer. However, they say here it's coconut oil derived. Có nguồn gốc từ dầu dừa nè, coconut oil derived. To derive from cái gì đó, it means to originate from, có nguồn gốc từ. Okay, cocamide DEA, glyceryl stearate, naturally derived wax, cái sáp mà tự nhiên. Đấy, chất này thường là nó để nó tạo thành cái cục, nó giống như nó tạo thành một cái lớp đặc lại á. So these things are to cause the soap to be solid, you know, become solid. Olive oil, dầu ô liu này, olive oil. Aloe vera, lô hội hay là nha đam á. Vitamin A palmitate, tức là vitamin A xong nó gắn cái gốc palmitate này vô thôi. So it's basically vitamin A something. Tocopherol acetate or vitamin E. Vitamin A nè. Allantoin, lecithin. Extracts of chamomile. Dẫn xuất hoặc là cái gì ta? Chiết xuất từ bông cúc. Extract of chamomile. Marigold là một cái hoa gì ta? I don't know what marigold is. Let me check. Marigold. A plant with bright yellow or orange flowers. Cái hoa này hoa gì ta? Cúc gì ta? I have no idea what this. Sorry? I don't know. I have to check what marigold is. This one, you know what it is? Which one? I don't know. I don't know much about flowers, okay? It's just flowers. Okay. Dẫn xuất từ sage là cái sage is this one. Cây xô thơm, sage. Cái này nó giảm đau chống viêm rất là tốt. This is very good for pain and inflammation. Sage. Yarrow is toxic. It's a bit toxic. Yarrow. It's a kind of flower, yeah. Achillea millefolium. Một loại hoa dại. It's a kind of wild flowers, I think. Orange blossom. Orange blossom. It's this one. Hoa cam. Orange blossoms is the flowers from the orange trees, you know. Hoa cam. Lavender là hoa oải hương. This one, lavender. We have elderflower. Elderflower is this one. Cái cây này nó có một cái mùi hương khá là đặc biệt. This plant has quite an interesting smell và nó giúp để giảm chống sốt, nó giảm sốt cao. Elderflowers are good for fever. Fennel. This is fennel. Cái hạt mà giống như hạt thì là fennel.
It's fennel seeds. Alright. And methylparaben is basically, paraben is preservatives, là chất bảo quản. Methylparaben is a preservative. Propylparaben is also a preservative too, cũng là chất bảo quản luôn. Fragrance là chất tạo chất giống như là nước hoa đó. Fragrance is like perfume, you know. It causes the bar of soap to smell good. Alright. Okay, so you have a lot of these questions you have to answer when you listen to the file. Number 1, Josh thinks that it is not a good idea to use this soap bar for months. Josh nghĩ rằng sử dụng cái bánh xà bông này cho nhiều tháng thì là không phải một ý tưởng tốt đâu. Tức là sử dụng lâu dài, so it means like using it for a long time. It's not a good idea. Number 2, Catherine believes that formless soap. We have the word foam. Foam. It's foam. Foam là nó ra bọt, nó tạo bọt á, bọt xà bông. So foam are the thing that bubbles from the soap, bọt xà bông. So formless soap. Xà bông không bọt. Yeah. What's that, Nguyễn? You can hear sound like on my microphone. Yes, I can. So randomly. Yeah. Sometimes randomly I hear it. Well, let's hope that it won't bother out any more than needed. Okay, so formless soap, xà bông không bọt này. Catherine believes that formless soap isn't as good as one that produces many bubbles. Catherine là tin rằng xà bông không bọt không có tốt như cái mà nó tạo ra nhiều bọt. This should be number 3, yeah? Số 3 này. Catherine thinks that the benefits of good ingredients outweigh the risk of getting cancer from using soap. To outweigh something, áp đảo cái gì đó, hoặc là tốt hơn hẳn cái gì đó. So to outweigh something means you it's stronger than something, mạnh hơn cái gì đó, áp đảo cái gì đó. Catherine nghĩ rằng cái lợi ích của những cái nguyên liệu tốt á, nó áp đảo cái nguy cơ mà có thể bị ung thư từ sử dụng xà bông. Number 4, Josh thinks very poorly of. To think poorly of something or someone. Nghĩ rất là xấu về ai đó hoặc cái gì đó. To think poorly of something or someone. Josh thinks very poorly of preservatives. Josh nghĩ rất là xấu về những cái chất bảo quản. And that products for humans should not contain them. Và rằng những sản phẩm cho con người không nên chứa chúng. Number 5. Josh doesn't like the fragrance in this bar of soap, as it causes skin allergy. Skin allergies, những dị ứng trên da. Nhiều khi là cái fragrance, cái hương á, nó phải gây ra dị ứng, kích ứng da các bạn. Sometimes the fragrance can cause skin allergy. Yeah. Thì George không có thích cái hương ở trong cái cục xà bông này, bởi vì nó gây ra dị ứng da. Number 6. This soap might be bad for pests. Cái cục xà bông này có thể rất là tệ cho những con mà côn trùng phá hoại mùa màng không mong muốn. Remember, pest and pets are different, right?
Một cái là thú nuôi, một cái là những con phá hoại mùa màng. Pest and pets. Pets and pest are different. Number 7. If soap lacks certain ingredients, nếu cục xà bông nó thiếu một số cái nguyên liệu, they can still be sold, chúng có thể vẫn được bán, because the preservatives would keep them safe from mold. To keep someone or something safe from cái gì đó, giữ cho ai đó hoặc cái gì đó được an toàn khỏi điều gì đó. To keep someone or something safe from something. Chúng có thể vẫn được bán bởi vì những chất bảo quản sẽ giữ cho chúng an toàn khỏi mốc. Mold. Mold là mốc meo, mốc. Xà bông bị mốc nha mọi người. So soap soap can have mold on them, you know. Đặc biệt là xà bông mà xà bông cục á. Bar of soap can be moldy as well. Moldy, có mốc trên bề mặt. For example, don't eat moldy bread as you can poison yourself with the mold on it. Đừng có ăn bánh mì mốc bởi vì các bạn có thể đầu độc bản thân với cái mốc trên đó đấy. Don't eat moldy bread as you can poison yourself with the mold on it. Ta nói là bánh mì thấy một miếng mốc đó, thì chắc chắn là cái bào tử mốc nó ở khắp bánh mì đó rồi. Nó chỉ chờ nó bộc lộ ra thôi. They say that if you find a bit of mold on the bread, it means the whole piece of bread is already covered with mold. So throw it away. Okay, number 7. If soap lacks certain ingredients, they can still be sold because the preservatives would keep them safe from mold. Nếu mà cái xà bông nó thiếu một số cái nguyên liệu thành phần, chúng có thể vẫn được bán bởi vì những cái chất bảo quản sẽ giữ chúng an toàn khỏi bị mốc. This should be the most difficult question. Câu số 7 sẽ là câu khó nhất. Alright, let's listen now. Audio file 20A. Hey Josh, I found this. Moment. Okay, so at this rate, at this time, you should listen at 100%. Thời điểm này là các bạn nên nghe với tốc độ khoảng 100% nha. Hey Josh, I found this soap bar, and it has a wonderful scent. I think it might be good for washing our hands, and maybe for washing my cat too. Let's see what the label says. Kate. Water, yes, everything has water in it. Sodium lauryl sulfate, no. This ingredient is not something you want to use for a long time, as it was classified as a carcinogen, or cancer-causing agent, a while ago, so many manufacturers are trying to change using this ingredient to something else. Yes, I know. But so far, it is the one causing the bubbles or foam, and I wouldn't feel so clean if my soap doesn't produce a lot of them. I think it's not like we will be bathing in it for hours though. Besides, there are many good things in there too, such as olive oil, vitamin A and E, and the extracts of all of those wonderful herbs. Good point, Kate. How about methylparaben and propylparaben? These are preservatives, and as I have heard before, all parabens are just carcinogens. What if a tiny amount of soap got stuck in the fur of your cat or your skin? And the fragrance as well, you have to be careful as a lot of them can cause skin allergies. The box doesn't say that this soap is specifically made for pets either, so I think you should think twice about using it. Wow, you seem very knowledgeable about this. How about cocamide DEA and glyceryl stearate? And it says naturally derived wax. Aren't they supposed to bind all the ingredients together? Yes, they are. Without those two ingredients,
different components in the soap would just separate, and it would spoil easily. Or worse, mold would start to grow on the surface of the soap bar because a lot of the ingredients are fat-based. Okay, this is a bit too difficult, isn't it? So maybe try 90%. Hey Josh, I found this soap bar, and it has a wonderful scent. I think it might be good for washing our hands, and maybe for washing my cat too. Yeah. Let's see what the label says, Kate. Water, yes, everything has water in it. Sodium lauryl sulfate, no. This ingredient is not something you want to use for a long time, as it was classified as a carcinogen, or cancer-causing agent, a while ago. So many manufacturers are trying to change using this ingredient to something else. Yes, I know. But so far, it is the one causing the bubbles or foam, and I wouldn't feel so clean if my soap doesn't produce a lot of them. I think it's not like we will be bathing in it for hours though. Besides, there are many good things in there too, such as olive oil, vitamin A and E, and the extracts of all of those wonderful herbs. Good point, Kate. How about methylparaben and propylparaben? These are preservatives, and as I have heard before, all parabens are just carcinogens. What if a tiny amount of soap got stuck in the fur of your cat or your skin? And the fragrance as well, you have to be careful as a lot of them can cause skin allergies. The box doesn't say that this soap is specifically made for pets either, so I think you should think twice about using it. Wow, you seem very knowledgeable about this. How about cocamide DEA and glyceryl stearate? And it says naturally derived wax. Aren't they supposed to bind all the ingredients together? Yes, they are. Without those two ingredients, different components in the soap would just separate, and it would spoil easily. Or worse, mold would start to grow on the surface of the soap bar because a lot of the ingredients are fat-based. Okay, is it easy or is it hard? Khó mọi người. Your microphone please. Is it hard? You have to understand the deep meaning behind. Okay, so do they support or do they not? Họ có ủng hộ hay là họ phản đối? Okay, so let's try once again. This is a bit difficult. So I will decrease to 80%, 80 nha. Hãy xem cái ý đại ý của họ, họ đồng ý hay không? Họ nghĩ như thế nào? So generally, do they think they agree, or do they support it, or do they not support it? What do they think? Okay, try again. Hey Josh, I found this soap bar, and it has a wonderful scent. I think it might be good for washing our hands, and maybe for washing my cat too. Yeah. Let's see what the label says, Kate. Water, yes, everything has water in it. Sodium lauryl sulfate, no. This ingredient is not something you want to use for a long time, as it was classified as a carcinogen, or cancer-causing agent, a while ago, so many manufacturers are trying to change using this ingredient to something else. Yes, I know. But so far, it is the one causing the bubbles or foam, and I wouldn't feel so clean if my soap doesn't produce a lot of them. I think it's not like we will be bathing in it for hours though. Besides, there are many good things in there too, such as olive oil, vitamin A and E, and the extracts of all of those wonderful herbs. Good point, Kate. How about methylparaben and propylparaben? These are preservatives, and as I have heard before, all parabens are just carcinogens. What if a tiny amount of soap got stuck in the fur of your cat or your skin? And the fragrance as well, you have to be careful as a lot of them can cause skin allergies. The box doesn't say that this soap is specifically made for pets either,
so I think you should think twice about using it. Wow, you seem very knowledgeable about this. How about cocamide DEA and glyceryl stearate? And it says naturally derived wax. Aren't they supposed to bind all the ingredients together? Yes, they are. Without those two ingredients, different components in the soap would just separate, and it would spoil easily. Or worse, mold would start to grow on the surface of the soap bar because a lot of the ingredients are fat-based. Okay, so I think this is a bit difficult, isn't it? Yes. It is difficult. Let's admit it. It is difficult. Đương nhiên bài này là cái khó rồi. Of course, it is difficult. Now, so let's go to the audio files, audio script, and read it. So, Miss Jane, can you read it? Hey, Josh. Hey Josh, I found this Josh. Josh. SH. Josh. Hey Josh, I found this soap bar and it has a wonderful This soap bar. this soap I found bar. this soap bar. This soap bar. I found this soap bar. I found this soap bar. It has a wonderful Scent. Wonderful scent. I think it might be good for washing our hands and maybe for washing my cat too. Hey Josh, tôi thấy nghiêm trời mưa. Ok, fine. Alright. Hey Josh, tôi thấy cái soap bar, tôi thấy cái thanh xà bông này nó có một cái mùi tuyệt vời lắm. It has a wonderful scent. Tôi nghĩ rằng nó có thể tốt cho chuyện mà washing our hands, rửa tay, và có thể là để lau rửa hay là tắm mèo luôn. To wash my cat too. Tắm mèo của tôi nữa. Continue please, Jane. Let's see what the label says, Kate. Let's see what the label says, Kate. Water, yes, everything has water in it. Sodium lauryl. How to say lauryl? Lauryl sulfate. Sodium lauryl sulfate. Sodium lauryl sulfate. No. This ingredient. This ingredient. This ingredient is not something you want to use for a long time, as is or Classified as a carcinogen. As a carcinogen. As a carcinogen Or cancer-causing agent. A while ago, So many manufacturers are trying to change. so many manufacturers are trying So many manufacturers are trying to change. So many manufacturers are trying to change using this ingredient to something else. Alright, let's see what the label says, Kate. Giờ chúng ta cùng coi cái nhãn nó nói cái gì nè, Kate. Water, thì cái gì mà chẳng có nước trong đó. Sodium lauryl sulfate, không. Cái nguyên liệu này không phải cái gì đó mà bạn muốn sử dụng trong một thời gian lâu dài đâu. It was classified. You remember the word class, right? Đẳng cấp, giai cấp, lớp học, cấp bậc. So the verb to classify something means phân loại xếp lớp. Phân loại xếp lớp cái gì đó. Nó được phân loại như là một cái carcinogen. Gen means to generate, you know. Gen means to generate, sản sinh ra.
Carcinogen là chất gây ra ung thư, cancer causing agent, một thời gian về trước. So many manufacturers, cho nên nhiều nhà sản xuất, are trying to change, đang ráng làm sao thay đổi sử dụng cái nguyên liệu này đến một cái gì đó khác. Change this using the ingredient to something else. Alright. Miss Huân, please. Yes, I know. Yes, I know. But so far, it's either It is the one causing the bubbles. It's the one causing the bubbles. The bubbles. Or form and and I wouldn't feel so clean if my soap doesn't produce a lot of them. I think it's not like we will be bathing. Okay, so we have this word bathe and bath. Mà học mấy bài trước á, nó có cái chuyện này rồi. Nếu mà có những cái âm mà nó có chữ thờ á, kết nối với lại cái danh từ, động từ của nó, thì động từ của nó là bathed. Cái chữ thờ, cái chữ D á, mà cái răng nó đụng, cái lưỡi nó đụng vào cái răng cửa đằng sau á, bathed, đụng phần đằng sau của răng cửa, bathed. Còn danh từ là bath, âm thờ thè lưỡi. Bathing. We're bathing in it. It's not like we will be bathing in it for hours, though. It's not like we will be bathing in it for hours, though. Besides, there are many good things in there too. There are many good things in there too, such as olive oil. Olive oil, vitamin yes. A and E, and the extracts. The extracts of all of those wonderful. And the extract of all kéo dài, all cao lớn, thọ tất cả, all kéo dài, an extract of all of those wonderful herbs hoặc là herbs. The wonderful herbs. Okay, wonderful herbs. Okay, herbs hoặc là herbs đều được nha. Có vùng thì đọc là herbs, có vùng đọc là herbs. Yes, I know. Ý tôi biết mà. Nhưng mà nhìn chung so far thì nó chính là cái mà gây ra cái bọt hoặc là cái foam hoặc là cái bubbles. Và tôi không cảm thấy sạch lắm nếu mà cái xà bông tôi không có sản sinh ra nhiều chúng. Tôi nghĩ nó không có giống như là kiểu mà chúng ta sẽ tắm trong nó hàng giờ đồng hồ đâu. Besides, ngoài ra thì sao? Có nhiều cái thứ tốt trong đó nữa, ví dụ dầu olive nè, vitamin A và E nè, và cái chiết xuất của tất cả những cái herbs là cây cỏ, hương liệu, herbs là thảo mộc, những cái thảo mộc tuyệt vời như vậy. Okay, so of course it means what does it mean? Number one, it's Josh think that it's not a good idea to use soap bar for months. It's true. Câu này là đúng, tại vì Josh nghĩ rằng dùng cái cục xà bông này cho nhiều tháng sẽ không phải là một ý tưởng tốt đâu. So it's true. He doesn't think it's a good idea. Number two, Catherine believes that formless soap isn't as good as one that produces many bubbles. Catherine nghĩ gì về xà bông không tạo bọt các bạn? So here she said that she wouldn't feel so clean if my soap doesn't produce a lot of them. Cô sẽ không cảm thấy sạch lắm nếu mà cái cục xà bông không sản sinh ra nhiều
bọt, tức là làm sao? Tức là câu này là true. So this one is true. It's true. Yeah. Okay, let's continue now. Who's next? Miss Ma, please. Good point, Kate. How about methylparaben and propylparaben? Good point. Okay. How about methylparaben? Methylparaben and propylparaben. Methylparaben and propylparaben. Propylparaben. These are These are preservatives. Preservatives. They are preservatives, and as I have heard before, all parabens are just carcinogens. What if a tiny amount of soap was stuck in the fur of the cat or the skin? Or your skin. A tiny amount of soap got stuck in the fur of your cat or your skin. And the fragrance as well. And the fragrance as well. The fragrance as well. You have to be careful, as a lot of them can cause skin allergies. The box doesn't say that this soap is Specifically. It's specifically made for pets either. For pets either. So I think you should think twice about using it. You should think twice about using it. Alright, good point, Kate. Điểm tốt đấy, tức là một cái ý tốt, ý hay đấy. Good point. Good point. Ý hay đấy. So we have the word point. What is the point? What's the point? Để làm gì vậy? What's your point? Ý anh chị là sao? What's your point? Ý anh chị là sao? What's the point? Để làm gì? Good point. Ý hay đấy. So good point, Kate. Hay đấy, Kate. How about methylparaben and propylparaben? Hai cái đó là preservative, là những chất bảo quản. And as I've heard before, và như tôi đã nghe trước đó, all parabens are just carcinogens. Tất cả mấy cái chất parabens nó đều là carcinogens, sinh ra ung thư, gây ung thư. What if a tiny amount of soap, nếu mà chuyện gì xảy ra nếu mà một cái lượng nhỏ xà bông to get stuck in cái gì đó, bị kẹt lại ở đâu đó. To get stuck in the fur of your cat or your skin. Nếu một lượng nhỏ xà bông bị kẹt lại trong cái lông mèo hoặc là da của bạn thì sao? And the fragrance as well. Cái mùi hương, cái nước hoa nữa. You have to be careful, as a lot of them can cause skin allergies. Chị phải cẩn thận, bởi vì rất là nhiều chúng có thể gây ra những cái dị ứng trên da. The box doesn't say that this soap is specifically made made for something, được tạo ra đặc biệt chỉ dành cho cái gì đó, được tạo ra chỉ dành cho, đặc biệt dành cho. The box doesn't say that this soap is specifically made for pets either. Cái hộp nó cũng không có nói rằng là cái xà bông này được tạo ra đặc biệt chỉ dành cho thú nuôi nữa. So I think you should think twice about using it. Cho nên tôi nghĩ rằng chị nên nghĩ 2 lần, tức là nghĩ lại về chuyện sử dụng nó. To think twice about doing something. Hoặc là to think twice about something, it means nghĩ lại về việc làm gì đó. Alright, so here Catherine thinks that the benefits of good ingredients outweigh the risk of getting cancer from using soap.
Catherine có nghĩ rằng những lợi ích từ những nguyên liệu tốt á, nó áp đảo cái nguy cơ bị ung thư, có thể gây ung thư từ chuyện sử dụng xà bông không các bạn? No information. Why you say no information? Because just don't say anything about See, Catherine said there are many good things in there too, but there's no information whether she say something outweigh the others, right? Cô chỉ nhắc đến là có những thứ tốt ở đây thôi, nhưng mà cũng không nói gì về cái chuyện cái gì áp đảo cái gì. Cái gì tốt hơn cái gì. So basically, this one is no information. Very good, rất tốt các bạn. Number 4, Josh thinks very poorly of preservatives and that products for humans should not contain them. Josh nghĩ rất là tệ về những cái chất bảo quản và rằng những cái sản phẩm cho con người không nên chứa chúng. tools. It's true, because look at this one. Josh talks a lot of bad things about parabens, right? Phần đông là cái ý của Josh nó rất là tệ về cái chuyện mà chất bảo quản. So most of them, Josh talked very badly about preservatives. So true, this is true. But why they say no information here? Look at this one. And that products for humans should not contain them. Và rằng những sản phẩm cho con người không nên chứa chúng. Look at this one as well. Does he said that products for humans should not contain them? Ông có nói về cái vụ những sản phẩm cho con người không nên chứa chúng không? No. So he did not mention that part. So that's why it's no information. See, it's tricky. Nó khá là nó gài mọi người đấy, tại vì sao mọi người phải để ý tất cả mọi ý. You have to be careful with all the ideas in the question, you know. Alright, number 5. Josh doesn't like the fragrance in this bar of soap as it causes skin allergies. Josh không thích cái nước hoa trong cái cục xà bông này bởi vì nó gây ra dị ứng da. The answer for number 5 is no information again. Because why? He said that you have to be careful, a lot of them cause skin allergy. But he didn't say that he doesn't like the fragrance in this bar of soap. Ông có nói là nhiều cái nước hoa gây ra dị ứng da, nhưng mà ông không nói gì về chuyện ông không thích cái mùi hương trong đây. Hoặc là ông cũng không nói gì về cái chuyện mà ông không thích cái mùi ở trong cái cục xà bông này vì nó gây ra dị ứng da, you know. So that's why number 5 is no information. Be careful. Number 6. This bar of soap, this soap may be bad for pests. Cái cục xà bông này có thể không tốt cho những con phá hoại, những con côn trùng không mong muốn. Of course, this is no information. Because remember, be careful with pests or pets. Pets, thú nuôi. Pets, thú nuôi. Pests, những con phá hoại, những con côn trùng không mong muốn. Một cái ST, cái TS này. So this is no information. Alright, continue please. Nghiêm. Wow, you seem very knowledgeable about this. Well, you seem very knowledgeable about this. How about Cocamide DEA, and glycerol stearate. And glycerol stearate. Glycerol stearate. And it says naturally derived wax. Derived wax. Mở rộng miệng em. Wax. Alright. They're supposed to bind all the ingredients together. Aren't they supposed to bind all the ingredients together? Well,
anh có vẻ rất là knowledgeable. So you know the word knowledge. So knowledgeable. Knowledgeable is someone who knows a lot. Biết rất nhiều, hiểu biết rất nhiều á, hiểu biết rất nhiều á, am hiểu á. You seem very knowledgeable about this. Anh thật là am hiểu về điều này nhỉ? Vậy thì cocamide, DEA và glycerol stearate thì sao? Nó nói rằng là cái wax là cái sáp mà có nguồn gốc tự nhiên. Aren't they supposed to do something? Supposed to do something. Đáng lý ra, lẽ ra là phải làm cái gì đó. Đáng lý ra, lẽ ra phải làm gì đó. Aren't they supposed to bind? Chúng đáng lý ra là phải kết dính tất cả những thành phần lại với nhau, đúng không? To bind something together. It means to glue hoặc là to stick something together. Yes, they are. Please. Yeah. Yes, they are. Yes, they are. Yes, they are. They are. Without those two ingredients. Ingredients. Without those two ingredients. Ingredients. Different components. Different components in the soap. Would just separate and it would spoil easily. And it would spoil easily. Or worse. Mold would start to grow on the surface of the soap bar. Mold would start to grow. Mold would start to grow on the surface. Mold would start to grow on the surface of the soap bar. The soap bar. Soap bar. Because a lot of the ingredients are fat-based. Fat-based. Yes, đúng rồi, chúng là vậy đó. Tức là sao? Yes, they are. It means they are supposed to bind all ingredients together. Tức là anh này đồng ý rằng là những cái chất này nó đáng lẽ ra là nó phải kết dính tất cả những thành phần lại cùng nhau. Without these two ingredients, không có hai cái thành phần này. Different components. Components, thành phần. Different component, những thứ thành phần khác nhau trong cái cục xà bông, nó sẽ separate, tách ra. And it would spoil easily, và nó sẽ bị spoil. Nó sẽ bị spoil, bị hư hại. Nó sẽ bị hư dễ dàng. Or worse, tệ hơn nữa thì sao? Mold would start to grow. Mốc sẽ bắt đầu nó mọc lên on the surface of a soap bar, trên cái bề mặt surface. Surface. Không phải là surface nha các bạn. Nó là surface. Âm 2 là âm xoa nha, âm yếu hơn á. So it's surface. On the surface of a soap bar, trên cái bề mặt của cái thanh xà bông. Because a lot of ingredients are fat-based. Bởi vì rất nhiều cái thành phần nó dựa vào chất béo. So, you know, mold, they love to grow on fat things. Because fat provides a lot of energy for them to survive. Chất béo nó cung cấp rất là nhiều cái năng lượng để cho cái con mốc á, nó có thể tồn tại và sống còn được rất tốt luôn á. Mold. Alright, so number 7. If soap lacks certain ingredients, they can still be sold because the preservatives would keep them safe from mold. Nếu xà bông thiếu một số nguyên liệu, chúng có thể vẫn được bán bởi vì những cái chất bảo quản sẽ giữ chúng an toàn, không bị mốc lên. Number 7. What do you think? False. This is false. Very good. Cider. Well, because if they lack certain ingredients like this one, cocamide, DEA, and glycerol stearate, they will separate, and then they cannot be sold, right? Yeah. Nó không có những thành phần như thế này thì nó sẽ bị tách ra thành lớp.
và không bán nổi. And more will come. Well, the more will grow on it anyway, because a lot of ingredients are fat-based, right? So mold will grow anyway. So this is false. Rất tốt. Alright, so let's come to we come to physics. We're out of time again, you see? I think it might be a good idea if we check this one, I think. Or maybe just later. Okay, we have only like 15 minutes left for physics, so maybe it's better if I tell you the vocabulary for 1.4. Mình sẽ nói về cái vocabulary trong 1.4 đi. The word in the box are used to talk about natural processes. Những từ trong hộp này được sử dụng để nói về những cái natural process. Natural process. Nó là quá trình tự nhiên. Những cái từ trong hộp này đều được sử dụng để nói về những quá trình tự nhiên. Use them to fill in the blanks in the story below. Các bạn sử dụng chúng để điền vào những khoảng trống trong cái câu chuyện bên dưới này. Using the appropriate form. Sử dụng cái dạng phù hợp cho chúng. Alternative answers are possible. Thì đương nhiên điền từ thì có thể có nhiều câu trả lời thay thế. Có thể có nhiều đáp án. Alright, let's start with the first word. To melt. Melt. Tan chảy. Tan chảy. Melting. So melting là quá trình tan ra. So we have something that is related to melt. It's melting point. Điểm mà tan chảy. Điểm tan chảy hay là nhiệt độ nóng chảy của một chất nào đó là melting point. Like for example, the melting point of lead is 287 degrees Celsius. I remember. Điểm tan chảy, điểm nóng chảy của chì lead là hình như 287 độ C thôi, if I remember right. Okay, boil. Boil là sôi lên, sôi sục sục lên nó sôi lên nó boil. So boiling, boiling, boiling là sự sôi lên. So we have the word boiling point. Nhiệt độ sôi. Nhiệt độ sôi hay là điểm sôi. Điểm sôi lên của một chất. Nhiệt độ sôi của một chất. Boiling point. For example, the boiling point of water is 100 degrees Celsius. A 100 degrees Celsius. 100 độ C là nhiệt độ sôi của nước. 100 degrees Celsius. Alright. Dissolve, dissolve, dissolve. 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 The verb to dissolve means hòa tan. Hòa tan cái gì đó. To dissolve something. The noun form is dissolution. Dissolution. Sự hòa tan. Sự hòa tan nó có một nghĩa khác, đó là cái gì ta? Sự giải tán làm cho nguyên cái tổ chức nó phá sản, nó hòa tan luôn. Sự hòa tan, sự giải tán một tổ chức. It means like when you dissolve a company. Giải tán một công ty luôn. Dissolve a company. So dissolution. But dissolve here means to make something dissolve in a solvent, for example. Ví dụ đi. Sugar is a solute. Chất tan.
solute, solute. Sugar is a solute. Solute, chất tan. Sugar is a solute. It dissolves in water because water is a good solvent. Solvent là dung môi. Afterward, they become a solution. Dung dịch. Sugar is a solute. Chất tan. Sugar is a solute. It dissolves in water because water is a good solvent. Bởi vì nước thì nó sẽ là một dung môi tốt để hòa tan. Solvent. Sau đó thì chúng trở thành một cái dung dịch. So afterwards it become a solution. Solute, solvent, solution. Solution có nghĩa là giải pháp nữa. Alright. Evaporate. Evaporate. To evaporate là bốc hơi. Bốc hơi lên. Evaporate. So the noun form is evaporation. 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 Sự bốc hơi. Sự bốc hơi nước, sự bốc hơi một cái gì đó. Evaporation. Alright. Burst. Burst. ST các bạn. Burst. Bể ra, vỡ ra. Bể ra, vỡ ra. Ví dụ một cái gì đó bất thình lình nó bể ra. Like something suddenly burst. Something suddenly, you know, break apart. Something that suddenly breaks apart. Cái tự nhiên nó bể ra. It means burst. Next one is magnet. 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 Let me check it out. Magnet or magnet. Magnet, right. I'm sure đúng rồi. Magnet. Nam châm. So we have the adjective magnetic. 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 It's magnetic. Tiếng Anh nhận biết là magnetic. Magnetic. Tiếng Nhật là magnetic. So UK English and US English different. Magnetic or magnetic. Có từ tính. Thì nam châm nó có từ tính. Nó có một cái từ trường magnetic. Có từ tính, có từ trường hoặc là liên quan tới từ trường. Belonging to a magnetic field. So we have the word magnetic field. Một cái field, một cái từ trường. Magnetic field. For example, những người mà bị bệnh tim phải dùng cái máy trợ tim á, thì được khuyến cáo là không nên đi vào những cái vùng có từ trường. So people with heart problems and are using pacemaker, những máy tạo nhịp tim, should not enter places with a strong magnetic field. Tại vì cái từ trường đó hoặc là thiết bị điện tử nó có thể gây ra ngừng cái máy đó chẳng hạn.
they can stop the pacemakers and kill the patients. So it's very dangerous for those people. Okay, magnet. Next one, solid. Solid. A solid, it's chất rắn. It also means ở thể rắn. So the verb form is solidify, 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 solidify. Moment. The net is really bad today. I think the net is really bad today. Solidify. Solidify. Okay, solidify. Solidify. To solidify là rắn lại, làm cho rắn lại, làm cho đặc lại. To solidify. See, of course, there will be a noun solidification. Solidification. Sự đặc lại thành chất rắn. So the formation of a solid, you know, sự tạo thành của chất rắn, đặt lại chất rắn. Next one, spin. To spin means xoay quanh trục. So just spinning, spin around. Right. Next one, to attract. Hấp dẫn. To attract someone or something. Hấp dẫn, cuốn hút ai đó hoặc cái gì đó. So attraction is of course a noun. Sự hấp dẫn, sự hút. And attractive is of course the adjective. Mang tính hấp dẫn. Alright, next one, dilute. Dilute. To dilute. Dilute. To dilute something là làm loãng đi. Làm loãng ra. Làm loãng ra cái gì đó. So the noun form is dilution. Sự làm loãng. And the adjective form is diluted. Bị làm loãng ra. Tức là bỏ thêm nước vô nó làm loãng ra. So if you add water, things will be diluted. Next one, repel. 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 Pel. Repel. To repel something. Đẩy ra. Đẩy ra cái gì đó. Thay vì hút thì là đẩy thôi. It's like the opposite of attract is repel. Alright. Gravity. We learned this one before. Gravity. Trọng lực. Lực hút trái đất. Trọng lực. So gravitational. Thuộc về trọng lực. Okay. To release. Thả ra. Remember this one? Absorb. We did learn this one before. Hấp thụ. Reflect. To reflect something. Phản chiếu cái gì đó. But reflect also has another meaning. To reflect còn có nghĩa là xem lại, chiêm nghiệm, xem lại bản thân. So the noun form is reflection. Next one, explode. Explode, explode. Explode. To explode là nổ tung thôi. Boom.
To boom. To explode. So the noun form is explosion. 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 Dần làm DZ nha. Dần. Explosion. Check this one out. Explosion. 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 Sự nổ tung. So, explosion. We have another word, explosive. Explosive mang tính bùng nổ. Mang tính bùng nổ. But explosive also have another meaning. Chất nổ. Thuốc nổ. Explosive. Okay, next one, condense. The verb to condense, it's đặt lại. Condense là nó ngưng tụ lại, ngưng tụ lại, trùng tụ lại, ngưng tụ trùng tụ lại. So condense means like gas, you know, they come together, they become liquid. That is condense, condensation, condensation. Chất khí mà nó condense, nó ngưng tụ lại, nó sẽ thành chất lỏng. Đó chính là sự ngưng tụ, condensation. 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 Sự trùng tụ. Sự ngưng tụ. Okay. Activate. To activate. Activate. To activate. To activate something means kích hoạt cái gì đó. So noun form is activation. Sự kích hoạt thôi. And the verb is activated. Đã được kích hoạt. Okay, liquid. It's a noun or it's also an adjective too. Chất lỏng, liquid. Chất lỏng, thể lỏng, liquid. And the verb is to liquefy. I think to liquefy, yeah, liquefy. The verb form is liquefy, trở thành thể lỏng. To liquefy. To liquefy, yeah. To become liquid. Trở thành thể lỏng. Tức là đương nhiên là nó phải từ cái gì thành thể lỏng các bạn. To liquefy là nó phải từ chất rắn thành thể lỏng. So, from solid becomes some from solid to liquid. Từ rắn mới trở thành lỏng được. To liquefy from solid to liquid. Okay, absorb. I think we have this one before. Collide. Oh, sorry. To collide. Collide. The verb to collide là đâm sầm vào cái gì đó. To collide into something. To collide into something. Đâm sầm vào cái gì đó. The noun form is collision. Collision. Sự va chạm. Sự va chạm. Collision, sự va chạm, cú va chạm. Alright, next one, expand. Expand là mở rộng ra. And then verb and the noun form is expansion. Expansion. Check this word.
expansion, expansion, sorry, expansion. Expansion. Expansion, sự mở rộng. Sự mở rộng ra, expansion. Okay, next one, to pierce. To pierce. Nó là pierce. Pierce. To pierce. To pierce through something. Xuyên thủng. Xuyên thủng, đâm thủng cái gì đó. To pierce something. Hoặc là hay to pierce something, phải. To pierce something. Xuyên thủng, đâm thủng cái gì đó, nó sẽ bằng một cái từ đó là to penetrate. To penetrate something. To pierce. Pierce. Xuyên thủng, đâm thủng thì là bằng penetrate something. Okay, to break. To break something. To break something. Phá vỡ cái gì đó. To freeze. Y kéo dài các bạn. Freeze something. Làm đông cứng, làm đông đặc, làm đông đá lại, làm đông đá. Đông cứng cái gì đó. To freeze something. So we have the adjective freezing, lạnh băng giá, lạnh cống. Freezing. Rồi mấy bạn coi phim Mỹ á, gặp cảnh sát hay nói là freeze, đứng yên, giống như bị đông cứng lại á. It's like the cops, the police will say freeze in the movies. It means you have to stay still, stand still, do not move. Đứng yên chỗ, không được di chuyển. It means like you are freeze, like you're in a fridge, you know, freeze. Do not move, không được di chuyển. Freeze, làm đông cứng lại, đông đá lại. Freezing, it's the adjective. Okay, next word, vapor. Vapor, it's hơi nước. Hơi, các dạng hơi bay lên đó, like vapor, hơi nước. So the verb is vaporize. Vaporize. Moment. To vaporize là làm cho cái gì đó bốc hơi. To vaporize something. And the noun form is vaporization. Vaporization, I think. Vaporization. Have to finish this one. Vaporization. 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 Sự bốc hơi nước. Sự bốc hơi luôn. Vaporization. Okay, next one is molecule. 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 Molecule là nguyên tử. Còn molecule là phân tử chứ. Nguyên tử là chữ atom. Atom. Nguyên tử. Còn phân tử là molecule. Okay, next one, to flow. To flow là chảy, trôi dạt. To flow, trôi dạt. To float means nổi trên mặt nước. So to stay on top of something, it's to float, you know. Alright, these are all the words you need to put in there. So at home, please try to do 23 of them, okay? Ở nhà các bạn làm 23 chỗ này nha. Alright, so today it's Monday. We'll meet on Friday to finish everything here, okay? Ngày thứ sáu mình hy vọng mình xong hết. Các bạn ráng thử làm này đi. Okay, try to do this one at home, okay? Alright, any question?
No. Quá nhiều từ. Mà thật sự mấy từ này là mấy từ cơ bản mà. Really? Không, thực sự đây là mấy từ cơ bản. Tại vì sao? Cái kiến thức này bắt buộc các bạn là phải biết. Nếu kiến thức này là toàn kiến thức cơ bản thôi à. Mà mấy cái từ này là của học sinh phổ thông đó nha. Cấp 2 phải biết mấy từ này rồi. Yeah. But this Like- vocabulary I never seen before. I'm sorry. Life is harsh. Cuộc đời rất là harsh. Cuộc đời thật là khó chịu. Như lương của giáo viên và nhân viên y tế vậy. Anyway, I'll see you on Friday. Yeah. Bye. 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 Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.